Một cựu huyền thoại quyền Anh đã tuyên bố Moses Itama chính là hiện thân của Mike Tyson thời trẻ. Đúng vậy, Roy Jones Jr., võ sĩ từng thượng đài với chính Iron Mike, vừa khiến cả làng quyền Anh chấn động khi so sánh chàng trai mới 20 tuổi với huyền thoại đáng sợ nhất lịch sử hạng nặng. Câu hỏi đặt ra là, phải chăng chúng ta đang chứng kiến sự tái sinh của Mike Tyson trong hình hài một võ sĩ Anh quốc? Câu chuyện bắt đầu từ trận thắng hủy diệt của Itama trước Dillian Whyte chỉ trong vòng chưa đầy một hiệp đấu. Roy Jones Jr. không chỉ ca ngợi sức mạnh của Itama, mà còn khẳng định anh mang trong mình thứ khí chất hủy diệt từng khiến Mike Tyson trở thành nhà vô địch hạng nặng trẻ nhất lịch sử. Nhưng phía sau lời khen ấy là một ẩn ý lớn, liệu Itama có thể vượt qua cái bóng khổng lồ của Tyson để tự viết nên huyền thoại của riêng mình? Trước khi đi sâu hơn, đừng quên nhấn đăng ký kênh Tri Thức Vô Tận để không bỏ lỡ những câu chuyện boxing đỉnh cao. Và nếu bạn là fan trung thành, hãy ghé giỏ hàng bên dưới để chọn cho mình những sản phẩm sức khỏe, dụng cụ và trang phục võ thuật chính hãng, vừa ủng hộ kênh, vừa tiếp thêm lửa đam mê. Moses Itama, cái tên chỉ vừa bước sang tuổi 20 nhưng đã trở thành một hiện tượng trong làng quyền Anh hạng nặng, đang tạo nên những cuộc tranh luận đầy sôi nổi. Với một bảng thành tích gần như hoàn hảo, 13 trận toàn thắng và 11 trận thắng bằng knockout, Itama không chỉ là một tài năng trẻ đầy triển vọng, mà còn là nỗi ám ảnh thực sự cho bất kỳ đối thủ nào dám đứng trước mặt. Điều đáng nói là phần lớn những chiến thắng ấy đều kết thúc ngay trong hiệp đầu tiên, một kịch bản quen thuộc gợi nhớ lại những ngày đầu tiên khi huyền thoại Mike Tyson mới bước vào đỉnh cao sự nghiệp. Sự so sánh này không hề quá lời, đặc biệt khi phong cách và sức mạnh hủy diệt của Itama đang làm rung chuyển giới chuyên môn. Vào tháng 8 vừa qua, Itama đã có trận đấu quan trọng nhất trong sự nghiệp non trẻ của mình, đối đầu với Dillian Whyte, một võ sĩ dày dặn kinh nghiệm từng tranh ngôi vô địch thế giới và đã nhiều lần thử thách những nhà vô địch hàng đầu. Trái với kỳ vọng về một cuộc chiến giằng co, Itama đã biến nó thành một màn trình diễn một chiều đầy choáng váng. Chỉ trong vài đòn dồn dập, Whyte đã gục ngã trong câm lặng, kết thúc trận đấu một cách chóng vánh và đầy bất ngờ. Khoảnh khắc ấy, khán giả đã bùng nổ và truyền thông Anh gọi đó là lời tuyên bố của một thế hệ mới. Trong chính khoảnh khắc lịch sử ấy, huyền thoại Roy Jones Jr. đã không thể không thốt lên rằng ông nhìn thấy bóng dáng của một Mike Tyson thời trai trẻ trong con người Itama. Jones Jr., người từng thượng đài với Tyson trong trận đấu biểu diễn năm 2020 và hiểu rõ cảm giác phải đối mặt với áp lực vô hình mà Iron Mike tạo ra, đã thẳng thắn chia sẻ trên Talksport. Moses nhắc tôi nhớ đến Tyson một cách đáng kinh ngạc. Nếu anh ta có thể chạm vào bạn, bạn sẽ gục xuống. Whyte là một ví dụ điển hình, anh ta không thể chịu đựng được sức ép đó, và đó chính là phong cách mà Tyson đã từng dùng để hủy diệt cả một thế hệ võ sĩ. Khả năng kết liễu đối thủ gần như ngay lập tức là điểm chung nổi bật nhất giữa họ. Những lời nhận xét này không hề ngẫu nhiên, bởi Jones Jr. từng là một trong những võ sĩ vĩ đại nhất mọi thời đại, vô địch ở 4 hạng cân khác nhau và đã từng bước lên ngôi vương hạng nặng. Khi một huyền thoại như vậy thừa nhận sự tương đồng, dư luận quyền Anh buộc phải chú ý và đặt câu hỏi về tiềm năng thực sự của Itama. Mike Tyson, ở tuổi 20, đã trở thành nhà vô địch hạng nặng trẻ nhất lịch sử vào năm 1986 sau khi hạ gục Trevor Berbick. Hình ảnh một cỗ máy hủy diệt lạnh lùng, bước vào võ đài với ánh mắt như muốn nuốt chửng đối thủ, đã khiến cả thế giới khiếp sợ. Itama không thể phá kỷ lục đó vì anh bước vào con đường chuyên nghiệp muộn hơn, nhưng điều đó không ngăn cản khán giả đặt câu hỏi liệu cậu có thể tái hiện lại hành trình vinh quang ấy, hay thậm chí làm tốt hơn. Sự so sánh này ngay lập tức gây bùng nổ tranh luận trên khắp các diễn đàn mạng xã hội. Người hâm mộ trên Twitter liên tục ghép những đoạn highlight của Itama bên cạnh cảnh knockout thời trẻ của Tyson, từ cú móc trái sấm sét cho đến những cú dồn ép nghẹt thở khiến đối thủ không kịp thở. Nhìn chẳng khác gì Tyson phiên bản 2.0, một sự tái sinh thực sự của sức mạnh, một fan hâm mộ bình luận. Tuy nhiên, bên cạnh sự ngưỡng mộ, cũng có không ít ý kiến dè dặt, thận trọng. Họ cho rằng Tyson không chỉ mạnh mẽ mà còn có một sự nghiệp huyền thoại với hàng loạt chiến thắng trước các tay đấm sừng sỏ nhất thời đại. Trong khi đó, Itama mới chỉ đang ở trên hành trình khởi đầu, chưa từng đụng độ những siêu sao hàng đầu như Joshua, Fury hay Usyk. Tuy nhiên, Itama không tỏ ra bối rối hay e ngại trước những lời so sánh và áp lực dư luận. Sau trận thắng thuyết phục trước Whyte, anh đã tự tin tuyên bố sẽ hướng thẳng đến các võ sĩ hàng đầu để chứng minh bản thân. Và trên thực tế, bảng xếp hạng WBO đã nhanh chóng đưa anh lên vị trí số 1, biến chàng trai trẻ thành ứng viên sáng giá nhất cho suất tranh đai vô địch. Đây là một bước nhảy thần tốc mà hiếm võ sĩ nào có được ở tuổi đôi mươi, cho thấy tiềm năng to lớn và sự tín nhiệm mà giới chuyên môn dành cho anh. Chính vì vậy, Roy Jones Jr. đã gọi đó là tiềm năng cực kỳ phấn khích và cho rằng thế giới boxing sẽ phải chuẩn bị cho một sự thay đổi lớn. Các chuyên gia khác cũng bắt đầu phân tích kỹ hơn và đưa ra những góc nhìn đa chiều. Một số cho rằng Itama không giống Tyson hoàn toàn bởi anh thuận tay trái và thiên về sự chính xác, tính toán hơn là chỉ dựa vào bùng nổ sức mạnh thuần túy.
Nhưng chính sự khác biệt ấy lại khiến cậu trở thành một phiên bản mới mẻ, một sự tiến hóa từ phong cách chiến đấu cũ. Nếu Tyson là ngọn lửa bùng cháy dữ dội và hủy diệt mọi thứ trên đường đi, thì Itama lại giống như một lưỡi dao lạnh lùng, sắc bén và gọn gàng, kết liễu đối thủ bằng những cú đánh cực kỳ chính xác và có chủ đích. Những cú tuyết của câu chuyện nằm ở chỗ, Tyson Fury đã giải nghệ sau 2 thất bại trước Alexander Usyk, Anthony Joshua thì vẫn loay hoay tìm lại hào quang của mình. Trong khi Usyk, người đang thống trị tuyệt đối hạng nặng, lại thừa nhận Itama có tiềm năng, nhưng đội ngũ của ông cho rằng còn quá sớm để đối đầu. Điều này cho thấy cánh cửa đến với ngôi vương vẫn mở ra, nhưng chưa ai trong số các tay đấm hàng đầu dám bước vào để thử sức với thần đồng này. Và chính sự mơ hồ, thận trọng này lại càng khiến khán giả tò mò, liệu Itama có thể kiên nhẫn để chờ thời, hay anh sẽ lao thẳng lên đỉnh cao bất chấp rủi ro. Trên các diễn đàn, fan quyền Anh Quốc đã bắt đầu mơ về một cơn ác mộng mới cho thế giới, một Tyson đến từ thế hệ Gen Z. Nếu Tyson khiến cả nước Mỹ khiếp sợ, thì Mossad sẽ khiến cả châu Âu phải run rẩy, một bình luận lan truyền mạnh mẽ. Thậm chí, có người còn cho rằng trận đấu trong mơ giữa Itama và Joshua ngay tại sân vận động Wembley sẽ là sự kiện làm sống dậy cả thời kỳ hoàng kim của quyền Anh Quốc. Điều thú vị là chính Itama cũng từng thừa nhận Mike Tyson là nguồn cảm hứng lớn nhất của mình. Anh kể lại rằng từ khi còn nhỏ, những đoạn băng ghi lại cảnh Tyson hạ gục đối thủ chỉ trong vài chục giây đã thôi thúc anh tập luyện không ngừng. Nhưng Itama không muốn chỉ là bản sao của huyền thoại, anh muốn vượt qua, muốn trở thành phiên bản hoàn hảo hơn. Tôi kính trọng Tyson, nhưng tôi không phải Tyson. Tôi là Mossad Itama, cậu từng nói trong một buổi phỏng vấn. Câu tuyên bố ấy không chỉ cho thấy khát khao tạo dựng bản sắc riêng, mà còn hé lộ tham vọng vươn tới đỉnh cao bằng chính con đường của mình, thay vì sống dưới cái bóng bất tận của một tượng đài. Nhưng song song với những giấc mơ ấy là nỗi lo lắng. Lịch sử từng chứng kiến nhiều ngôi sao trẻ cháy sáng rồi vụt tắt, từ David Bright cho đến Ollie Harrison. Họ từng được tung hô như tương lai của hạng nặng, nhưng rồi gục ngã khi chạm đến đỉnh cao và không thể vượt qua những thử thách lớn. Itama có thể khác, có thể thực sự trở thành huyền thoại mới, nhưng điều đó vẫn cần thời gian để kiểm chứng. Và chính sự mơ hồ, kịch tính này lại càng làm câu chuyện của anh trở nên hấp dẫn hơn bao giờ hết. Roy Jones Jr. kết thúc nhận định của mình bằng một câu đầy hàm ý, cậu ấy có thể trở thành Tyson mới hoặc không. Nhưng tiềm năng ấy, sự háo hức ấy là điều khiến chúng ta phải theo dõi từng bước đi của cậu ta. Đây không chỉ là một lời khen, mà còn là lời nhắc nhở rằng trong quyền Anh, tiềm năng thôi chưa bao giờ là đủ. Chỉ có những chiến thắng trên võ đài, trước những đối thủ xứng tầm mới có thể chứng minh tất cả. Mossad Itama ở tuổi 20 đã mang trên vai cả sự kỳ vọng lẫn áp lực khổng lồ. Lời so sánh với Mike Tyson từ chính Roy Jones Jr. đã biến cậu thành tâm điểm của quyền Anh thế giới. Liệu Itama sẽ viết tiếp con đường dang dở mà Tyson để lại, hay sẽ vấp ngã dưới sức nặng của những kỳ vọng? Lịch sử sẽ trả lời, nhưng hiện tại, khán giả quyền Anh đang sống trong một thời khắc đặc biệt, khoảnh khắc chờ đợi một ngôi sao mới định hình thời đại. Theo bạn, Mossad Itama sẽ trở thành Iron Mossad hay chỉ dừng lại ở giấc mơ Tyson thế hệ mới? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận và đừng bỏ lỡ video tiếp theo khi chúng ta phân tích sâu hơn về tương lai của hạng nặng.